tại vì tối nay là dưới 0 độ rồi, cho nên phải tầm mũi giá bảo vệ trời của mình cái đây. Chào mọi người, hôm nay là cuối tuần, thế thì như thường lệ, Nghĩa lại tiếp tục ra đây để mà dọn dẹp khu vườn của Nghĩa. Hôm nay thì thứ Bảy và mọi người thấy là trời nắng rất là đẹp đúng không? Nhưng thật ra rất là lạnh mọi người, gió đang thổi hù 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 luôn á, và nhiệt độ khoảng chừng 10 độ thôi, cho nên khá là lạnh. Và Nghĩa có coi dự báo thời tiết á, thì ngày mai và ngày mốt nhiệt độ là nó khoảng âm 1 độ, âm 2 độ gì đó. Cho nên hôm nay thì Nghĩa phải ra đây để bảo vệ hai cái ổi của Nghĩa bằng cách là dựng mấy cái trụ lên, xong rồi dùng một cái tấm vải gì đó quay vòng vòng lại để cho nó có được cái khí hậu ấm áp tí xíu vào buổi tối, chứ nếu không thì nó chết hết. Đây là tấm nhựa dùng để làm nhà kính. Bây giờ thì Nghĩa sẽ cắt nó ra để làm cái tấm che chắn cho cái ổi của Nghĩa. Nó được gia cố bằng những sợi ni lông cứng rồi nên sẽ không có sợ bị gió làm rách đâu. Đang banh tấm nhựa ra để kiểm tra thì thấy có con bọ gì đó, nên tôi cố đuổi nó ra mà nó khờ quá đi, nó cứ chạy tán loạn ở trên, không chịu chạy ra khỏi tấm nhựa. Nó hoảng quá đây mà. Nhưng mà cuối cùng thì dưới áp lực của ông giáo già này thì nó cũng đã dọn về nhà mới rồi. Đây mọi người thấy không, cây ổi trong này của Nghĩa nè. Hôm trước Nghĩa đã bưng khoảng 3-4 cái chậu đất compost đó để bỏ xuống dưới gốc, xong rồi lấy mấy cái dây bầu đó lắp lên trên. Cho đến thời điểm này thì không có thấy có cái gì mà gọi là dấu hiệu bị ảnh hưởng của không khí lạnh hết á. Lá nó vẫn còn rất là xanh tốt. Bây giờ thì Nghĩa sẽ bắt đầu làm việc. Mọi người chịu khó ngồi xem Nghĩa làm việc nha. Rồi, kết quả vậy đó. Không có đẹp lắm, nhưng miễn sao chặn được gió lạnh là ok. Buổi tối thì Nghĩa sẽ phủ bên trên một tấm nhựa nữa, không cho sương lạnh rơi trên lá, chắc là ổn mà. Còn đây là cái ổi ở trong chậu nè. Đó, chỉ mới có vài đêm dưới 5 độ thôi là lá nó chuyển sang màu đỏ hết rồi. Nói chung thì cũng đúng thôi, tại vì nó là cây nhiệt đới mà. Tự nhiên giờ đẹp về trồng ở một cái xứ ôn đới thì nó đâu có chịu nổi cái lạnh đâu. Còn đây là kẹo ruột trắng nè. Nó được trồng ngay cạnh một bức tường hướng Tây Bắc nên mùa này có nắng. Rồi buổi tối thì bức tường nó tỏa nhiệt ra để sưởi ấm cho cây, cho nên là nó vẫn chưa có cái dấu hiệu bị cảm lạnh. Nó vẫn cho trái chín nè. Nhìn mê chưa? Nhìn cái trái này nè, đã chưa? Nó trắng ngần luôn. Chắc là chín dữ lắm rồi đó. Giờ thì Nghĩa sẽ hái hết mấy cái trái chín luôn trước khi làm cái tấm bảo vệ cho cái cây. Phải hái chứ, tụi nó chín hết trơn rồi. Không hái thì nó hư cho tiếc dữ lắm luôn á. Và đây là thành quả. Tén tén. 4 trái to tổ bố luôn. Nhìn phát thèm chưa? Bây giờ thì Nghĩa sẽ lập cái khung và trải tấm vải che chắn cho cây ổi. Mục đích chính là làm sao để cho sương lạnh nó không có rớt xuống thân và lá của nó. Và hôm nào mà có gió lạnh thì Nghĩa cũng sẽ trùm nó luôn. Mùa đông bên này thì Nghĩa cảm thấy không có lạnh lắm, trừ khi có gió. Gió một cái lạnh thấu ruột thấu gan luôn á. Bây giờ thì mọi người chịu khó theo dõi Nghĩa làm việc nha.
Rồi vậy là xong nha mọi người. Vậy là Nghĩa đã tạo xong được một cái khu vực mà có thể gọi là bảo vệ được cây ổi của Nghĩa. Nhưng đó chỉ là một phần thôi. Cái còn lại quan trọng hơn mà Nghĩa nghĩ nó là game changer của mùa này, đó chính là cái này đây. Một cái máy sưởi. Nghĩa mua đó để sưởi trong nhà đó mọi người, mà không có dùng. Cho bây giờ thì Nghĩa sẽ dùng để mà sưởi cái ổi của Nghĩa. Nghĩa sẽ kéo điện từ trong đó ra, xong rồi để cái máy sưởi trong đây, dặn ở cái mức độ nhỏ nhất thôi, không cần nhiều. Thì cái quan trọng nhất ở đây là làm sao để cho cái frost, sương muối, sương giá gì đó, nó không có đậu được trên cái cành của cái cây ổi thôi, thì cây ổi nó sao không có chết. Chứ cây ổi thì nó có thể sống tới nhiệt độ khoảng âm 1 độ hay âm 2 độ gì đó, đó là nhiệt độ thấp nhất, nhưng mà nó chỉ có thể chịu được trong khoảng thời gian chừng 3-4 giờ thôi. Nếu mà lâu hơn như vậy là nó sẽ chết hết, chết từ trên ngọn tới gốc của mọi người. Năm rồi Nghĩa có 3 cây ổi trong chậu mà Nghĩa rinh vào trong nhà 2 cây, còn một cây Nghĩa để ngoài đây xem coi cái nó có thể chịu đựng được hay không. Thì mỗi tối về đây Nghĩa cũng đều lấy cái vải giống vậy nè, đi quấn lại, nhưng mà không có sử dụng cái máy sưởi, thì nó vẫn sống sót được mùa đông. Cái cây ổi mà mọi người thấy có một trái đó, nó vẫn sống sót được. Tuy nhiên thì có một cái đêm nó bị frost quá nhiều đó, cho nên là nó chết từ trên nọt chết xuống tới cái gốc luôn đó. Chỉ còn sót được cái gốc còn như đây nè, là Nghĩa thấy là nó còn sống được. Nghĩa cắt ngang đó thì nó không có bị thúi nữa, nó bắt đầu nó mọc cái tược con từ dưới gốc lên đó. Cho nên là Nghĩa nghĩ là nếu mà sử dụng thêm cái máy sưởi thì chắc chắn là cái cây này nó có thể sống được. Ít nhất thì nó cũng chết sơ chết từ trên xuống giữa thôi. Còn cái gốc thì vẫn còn, thì có thể là vẫn còn cơ hội để cho nó sống năm sau, nhưng mà Nghĩa hy vọng là nó sẽ sống nha. Thì bây giờ thì Nghĩa sẽ bắt đầu là kéo điện và gắn vào trong cái máy sưởi này, tại vì tối nay là dưới 0 độ rồi, cho nên phải bằng mọi giá bảo vệ cội của mình mới được. Bây giờ thì còn cây ổi này. Cây ổi này thì Nghĩa sẽ đinh vô nhà, và trước khi đinh vô nhà thì Nghĩa sẽ tưới cho nó thật là nhiều. Tại vì đinh vô trong nhà rồi đó thì tưới nhiều khi thì nó chảy tràn ra trong nhà, hư cái sàn nhà, thì mình tưới cho nó ướt đẫm trước cái đã, xong rồi khi nào nước nó chảy ra ngoài hết á thì mình sẽ đinh vô nhà. Hơi bị nặng đó, nhưng thôi ráng chứ biết sao giờ. Rồi lọ mọ cái là hết buổi chiều đó. Thì trong quá trình mà Nghĩa tìm cách để bảo vệ hai cây ổi của Nghĩa thì Nghĩa có thu hoạch được 4 trái ổi. Tụi ghê chưa? Còn trái này nè, trắng nõn luôn, biết tại sao, chắc có lẽ là chín, quá chín rồi đó. Đó, vô cùng sung sướng. Chín rồi, thơm lắm mọi người. Bây giờ thì Nghĩa sẽ ăn thử trái ổi chín nhất của nó làm sao. Quá trời thơm luôn. Mọi người có ăn trái cây bỏ tủ lạnh rồi đúng không? Cái này còn hơn trái cây bỏ tủ lạnh đó mọi người. Hôm nay lạnh có 10-11 độ thôi, nó còn lạnh hơn trong cái ngăn mát của tủ lạnh nữa. Cho nên là cái này coi như là đồ ăn để ngoài trời trời như thế này là nó cũng tươi được ha, nó có bị hư đâu. Bây giờ thì Nghĩa sẽ chuẩn bị đồ để nấu ăn. Đời độc thân là như thế, muốn ăn thì phải lăn vào bếp. Nghĩa đi siêu thị đó thì có mua được một ít mề gà đó, cho nên bây giờ là về sẽ tẩm ướp nó trước rồi để trong tủ lạnh.
để cho thịt nó được thấm đều, xong rồi thì ngày mai Nghĩa bắt đầu mới nấu món ăn. Hôm nay thì Nghĩa tưởng tượng ra làm một cái món gì đó mà nó giống với lại món thịt quay, thịt roti đó, ngọt ngọt, mặn mặn, cay cay, có cái mùi thơm của ngũ vị hương, và cái cách mà chế biến thì nó cũng sẽ giống như là món kho, nhưng mà nước nó sẽ hơi cạn hơn đó. Nghĩa tưởng tượng ra như vậy, và bắt đầu là bây giờ thì Nghĩa sẽ tẩm ướp theo cái cách mà Nghĩa tưởng tượng, rồi Nghĩa sẽ nấu. Nghĩa sẽ nêm vào đây muối, tiêu, đường, bột gà, hành tây, rồi bột ớt, rồi tí xíu nước màu, trộn đều lên. Rồi sau đó thì Nghĩa cũng bỏ vào đây một ít bột ngũ vị hương, rồi tiếp tục trộn đều lên. Sau đó thì sẽ bỏ vào tủ lạnh để qua đêm, rồi ngày hôm sau sẽ chế biến món ăn. Bây giờ thì Nghĩa sẽ chuyển qua làm món canh và món xào. Hai món này thì Nghĩa nghĩ là nó khá là quen thuộc cho mọi người, cho nên mọi người biết hết rồi. Thì mọi người cứ theo dõi xem coi Nghĩa nấu như thế nào nha. Bữa nay con Na nó không có nhìn tôi từ cửa trước nữa, nó ra cửa sau nó dòm tôi kìa mọi người. Baba, man kuchune. Con Na nó vẫn còn ngồi dòm tôi kìa mọi người. Thấy tội quá nên tôi mở cửa rồi ẵm nó ra ngoài chuồng luôn rồi. Để lát nữa mà tôi quên ha, tối nay ngủ ngoài sân lạnh chết luôn á. Cái món ăn đã nấu xong rồi.
Giờ thì tới công đoạn bày biện trang trí cho bắt mắt. Ăn thì phải ngon cả phần vị giác và thị giác luôn nha. Một món ăn đó mà nó được trang trí đẹp thì lúc nào nhìn nó cũng có cảm tình hơn, đúng không? Và lỡ mà nếu nó có dở ẹt á thì bởi vì nó đẹp nên mình cũng có thể tạm tha thứ được. Mà mọi người cùng ăn tối với Nghĩa nha. Tối hôm nay thì Nghĩa có những món như sau. Thứ nhất, cơm. Và đây là món mì gà với trứng gà non. Cái bằng gì ta? Roti à? Cái tạm gọi là gì đây nha? Roti. Món thứ hai đó chính là bắp cải và giá xào chay. Món thứ ba đó là canh bí rợ nấu với thịt tằm bò viên. Ngon chưa? Sau đây là tiết mục review đồ ăn do mình tự nấu bắt đầu. Đầu tiên đó chính là món mì gà và trứng gà non roti. Ngon. Mặn ngọt vừa ăn, chỉ có điều là hơi bị cay. Từ Nghĩa bỏ hơi bị nhiều ớt. Trứng gà non ngon, nhưng mà nó không có ngon được như là khi mà chúng ta mần gà đó thì cái trứng gà nó tươi thì rất là ngon, còn cái này trứng gà nó đông lạnh rồi cho nên là nó không có còn được cái vị giống như trứng gà tươi nữa. Còn cái món đồ xào thì sao? Có quà thơm dính vậy. Đồ chay nhưng mà vẫn ngon bình thường như mọi người. Giờ tới món canh, xem coi món canh nó như thế nào. Ngọt, thanh, ba mùi hành. Nghĩa từ Nghĩa ít ăn hành nhưng mà hôm nay bỏ hành hơi bị nhiều. Bí như thường lệ, đây là những quả bí gọi là nugget pumpkin. Ăn thì nó rất là bùi, có nhiều bột á, cho nên Nghĩa thích lắm. Còn đây là theo size, Nghĩa mua về xong rồi Nghĩa trộn với lại nấm mèo nè và các loại gia vị hành, tiêu, bột ngọt, đường này cái nọ đó, thì qua thành viên như thế này rồi bỏ tủ lạnh, mỗi lần cần phải nấu canh thì cứ đem ra mà nấu thôi. Ok, vậy thêm được một bữa ăn thành công nữa. Nói chung là từ hồi mà làm YouTube tới giờ thì có cảm giác như là xuyên ra nấu nhiều món hơn, nấu những cái món mình tưởng tượng đó, để cho mình có thể ăn uống được ngon hơn và có sức khỏe tốt hơn. Bây giờ thì Nghĩa sẽ ăn cơm. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video nha. Nếu mọi người thấy video hay, hãy like và subscribe ủng hộ kênh của Nghĩa nha, để Nghĩa có thêm động lực làm nhiều video hơn nữa. Xin cảm ơn mọi người rất nhiều.